Ngày mưa có khiến bạn buồn. Có những lúc bạn cảm thấy hờn giận cả thế giới. Có những lúc bạn thấy trước mắt mình là cả một bầu trời đen tối mù mịt. Và không có ai bên cạnh bạn cả. Dường như chỉ có mỗi ánh trăng kia mới có thể hiểu nỗi lòng bạn. Mình vốn là một người có tư tưởng sống khá lạc quan và tích cực, nhưng điều đó không có nghĩa là không bao giờ buồn. Tại sao chúng ta không được phép buồn? Chúng ta biết sống tích cực là tốt, nhưng đâu phải lúc nào chúng ta cũng có thể vui, lạc quan và tích cực. Bởi vì đó là cuộc sống, và bởi vì chúng ta là con người. Nhất là vào những khi thời tiết âm u, mưa gió lại càng khiến cho bạn thấy nỗi buồn nhân lên nhiều lần hơn. Và vì thế, bạn đừng cảm thấy nỗi buồn là cái gì đó đáng sợ. Để mình kể bạn nghe câu chuyện nhỏ của mình. Vào một ngày trời mưa gió, tự nhiên mình cũng cảm thấy tâm trạng không vui theo. Mình không nhớ có tranh luận gì đó với chồng mình. Lúc đó cũng sát giờ ăn cơm trưa rồi. Ngoài trời mưa lất phất, nhưng mình cảm thấy cần phải ra khỏi nhà, nếu không mình sẽ khó chịu lắm. Mình khoác áo ấm vào và nói với chồng: "Em đã nấu cơm, để thức ăn sẵn đó rồi, anh cứ ăn trước đi còn làm việc. Em đi dạo công viên khoảng 2 tiếng rồi về nhé, anh không phải lo cho em đâu." Thế rồi mình đi ra công viên một mình. Trời mưa và rét, nhưng không tệ như mình nghĩ. Khi tâm trạng không vui, cách tốt nhất để thoát khỏi tâm trạng đó là hít thở không khí trong lành. Dù trời có mưa hay âm u thì cũng còn hơn là bạn ngồi trong nhà với nỗi bực dọc. Mình nhớ có một lần bình hoa mình cắm để trên bàn. Do trời lạnh nên mình đóng kín cửa sổ. Sáng ra thấy hoa và nụ hoa rủ xuống. Mình định vứt đi, nhưng nghĩ lại, thay nước mới, tỉa lại cành rồi cắm lại, để bình hoa sát cửa sổ, mở rộng cánh cửa ra. Thật kỳ lạ là hoa tươi lại, nụ hoa cũng nở rạng rỡ. Con người chúng ta cũng như những bông hoa kia thôi, phải không nào? Mưa lất phất, gió lành lạnh trên khuôn mặt. Những cành lá khô run rẩy trong mưa. Mình đang đối diện với nỗi buồn trong lòng mình. Bởi vì có tìm cách trốn tránh thì nó vẫn luôn ở đó. Vậy thì cách tốt nhất là đối diện với nó, nhận diện nó, phải không nào? Tại sao mình lại có tâm trạng này? Nguyên nhân là do đâu? Rồi tự mình đặt thêm câu hỏi: với mọi việc đã xảy ra, mình không thay đổi được. Vậy mình sẽ làm gì để tốt nhất cho hiện tại và tương lai? Câu trả lời lúc đó của mình là không thể nghĩ được gì sáng suốt với cái bụng đói. Thế là mình đi vào quán cà phê yêu thích trong công viên, gọi một tách trà bạc hà nóng hổi cùng chiếc bánh ngọt thơm nức. Ngồi trong quán ấm áp, uống trà và nhâm nhi bánh ngọt, mình thấy hình như nỗi buồn đã bắt đầu trán mình rồi. Mình mở điện thoại,
thấy cuộc gọi lỡ của chồng. Mình không gọi lại mà chỉ nhắn tin. Em không sao, em vẫn ở trong công viên, chút nữa em về. Ngoài trời vẫn mưa, nhưng bụng mình đã no nên thấy ấm hẳn. Mình bắt đầu đi dạo một vòng công viên. Bình thường, người ta hay chọn ngày nắng ấm để dạo công viên. Và vì thế, ngày nắng ấm công viên luôn đông người. Nhưng hôm nay mưa gió nên chỉ lác đác có vài người chạy thể dục. Mình bất ngờ nhận ra, hóa ra đi dạo khi trời mưa, ta mới thấy những thứ thú vị mà ta không nhận ra khi trời nắng. Mình mải mê ngắm những chiếc lá vàng úa thích thú. Mỗi khi có đợt gió mạnh là lá bay khắp nơi. Và đặc biệt, những chiếc lá đọng nước mưa sao mình thấy hấp dẫn thế. Những chiếc lá như được gột rửa sạch bong, mang trên mình những giọt nước trong trẻo tinh khôi. Mình chợt thấy nỗi buồn của mình cũng không đến nỗi xấu xí như mình nghĩ. Hình như mình càng tránh nó thì nó càng tới gần. Nhưng khi mình đối diện và làm bạn với nó lại vẫy tay chào tạm biệt như những chiếc lá đang vẫy trong gió kia. Có một điều quan trọng, dù tâm trạng bạn có thế nào đi chăng nữa, thì hãy nhớ chăm sóc bản thân trước hết. Giữ được cơ thể ấm áp, khỏe mạnh, chúng ta hoàn toàn có khả năng đẩy nỗi buồn đi xa, phải không nào? We keep the truth to ourselves. Maybe we're hypnotized. This is life. I've been living. Bạn là con người sống trên cuộc đời này, nên lúc nào đó bạn cảm thấy buồn, lúc nào đó bạn cảm thấy tâm trạng, lúc nào đó bạn giận dữ, lúc nào đó bạn mệt mỏi, đều không sao hết. Mỗi một cung bậc cảm xúc như những nốt nhạc trong bản nhạc của cuộc sống vậy. Có nốt trầm và có nốt cao. Cũng có những khi trải qua nỗi buồn mới thấy niềm vui quý giá thế nào. Có những ngày mưa sẽ khiến bạn càng yêu thêm ngày nắng. Và khi cơn mưa đến trong cuộc đời của bạn, hãy nhìn lên trời và nhận ra không có mưa sẽ không có cầu vồng. Mình cảm thấy nhẹ nhõm khi trở về nhà. Dù trời vẫn mưa nhưng trong lòng đã có nắng. Thấy mình về, chồng mình vội chạy ra, ôm chầm lấy mình, giục mình ăn trưa cho đỡ đói. Mình vẫn ăn trưa bình thường, nhưng giữ bí mật về cốc trà bạc hà và chiếc bánh ngọt ở công viên. Lần đầu tiên chồng mình biết đến bí mật này là khi video này lên sóng. Mình sau đó nói đùa với chồng mình rằng sau mỗi lần chúng mình cãi nhau và làm hòa, em thấy nụ hôn của anh ngọt ngào hơn đấy.
Cảm ơn các anh chị em và các bạn đã theo dõi video này. Chúc mọi người một ngày tràn đầy năng lượng và tình yêu cuộc sống. Xin chào và hẹn gặp lại.